Mời quý thính giả nghe 30 phút dân ca và nhạc cổ truyền của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Trong chương trình này, chúng ta sẽ cùng nghe một số tiết mục hát chèo. Mở đầu chương trình là bài Qua Bến Sông Quê do Đỗ Liên Tiếp soạn lời, nghệ sĩ Ngọc Hùng hát theo điệu Đường Trường Bán Thước. Một chiều qua bến sông quê, lắng nghe tiếng hát đôi bờ xôn xao. Chim hót vang rộn ràng, trời xanh. Sông nước long lanh, cá lội ơi, chuyến đò ngang nghĩa tình, sóng vỗ dập dành gió đầy thuyền trôi, dòng nước soi in bóng tình quê hương tràn chứa trong lòng. Đò chở qua sông tình nồng nghĩa cả. Động mãi bến sông